đá ông địa đây các bạn. Bạn đi thẳng lên có một cái bến thuyền nó cho các bạn đi ra. Cái khúc này đi nó hơi kỳ kỳ. Hello các bạn ơi, hôm nay mình sẽ làm một chuyến hành trình đi Phan Thiết. Mình sẽ đi qua cung đường của Hồ Tràm, rồi dọc ven biển qua tới Ninh Thuận. Giờ này 5:30 mà trời vẫn còn tối, bình thường 5:30 mình thấy cũng sáng rồi đó. Tí nữa trời sáng hơn mình sẽ bật camera quay tiếp nha các bạn. Giờ thì tối thui à, lâu lắm rồi mình mới đi lại cái con đường và Cát Lái này các bạn ơi. Nó vẫn đông xe, vẫn nhộn nhịp như vậy. Mình nhớ lần gần nhất mình đi là chắc cũng phải gần năm rồi, lúc đó là tháng 2. Mình đi mua cái con camera Suncam 4 á, là điểm đó là mới tập tành vô làm vlog này nọ đồ. Mình cũng không biết là có làm mô tô vlog được hay không, hay là mình làm có ổn hay không, cho nên là mình mua cũ các bạn. Mua cũ xài rồi nếu mà không ổn bán cũng đỡ lỗ lắm. Nãy mình đứng đèn đỏ đó, mình cảm giác như mình đang cản trở giao thông người ta vậy các bạn. Sao người ta phóng ầm ầm trong khi đèn đỏ ta, hay là mình đứng sai? Con đường vô phà nó bé bé xinh xinh, có hàng cây tùm cũng vui quá nha. Lấy tiền một xe một người nhiêu à? 6.000. Rồi xếp hàng chờ phà thôi. Tí lên phà cái mình ăn sáng luôn, nghỉ chút xíu. Mình đi đường này nó vừa ngắn lại chút, mình vừa có thời gian để mình ăn uống một tí các bạn. Cũng ổn. Xuống phà các bạn ơi, đông quá trời đông bên đây nè. Giờ này chưa đông đâu, mình nhớ có một lần lâu lắm rồi. Xe mà xếp hàng qua phà đợi dài tuốt ở dưới kia luôn á các bạn. Chứ không phải là khúc này đâu. Đây đang làm đường các bạn ơi, bụi dữ lắm luôn á. Hèn chi nãy Google Maps nó chỉ mình đi qua con đường khác, mà mình không biết con đường có đi được không, nên cứ đi con đường cũ thôi. Khúc này mở rộng ra đường, làn đường thấy rộng lắm nè các bạn. Bên tay trái nè. Chắc ngày mốt ở đây là 2 làn xe trong này là cho xe 2 bánh nè. 2 làn xe ngoài là xe hơi đi chiều lên. Bên kia có 2 làn đi chiều xuống. Đường rộng rãi, chạy cũng thoáng mát dễ. Ở đây cho 60 cây số một giờ luôn. Chạy sướng dữ vậy. Google Maps nó loát không được vắng đường luôn nè. Cái này đường hồi xưa là đi bình thường mà. Đây chạy thẳng thôi ra khu công nghiệp Nhân Trạch, sau đó đâm ra quốc lộ 51. 7 giờ kém 10 rồi. Mặt trời lên hôm nay cũng trễ. Nãy giờ mình mới thấy có ánh sáng á. Xa xa là sương mù nè. Mình thấy rất là lạnh. Chạy mà 60-70 là tơi á. Đi 81 cây nữa mình sẽ qua bên chỗ Hồ Tràm. Khúc ở phía trên này tí thì cũng đang làm luôn. Đây mốt đường chạy cũng rộng rãi, cũng thích luôn. Mình thấy làm tốt bên kia luôn kìa. Có nhiều người ra ngoài chạy được ha. Thôi mình thấy chạy trong an toàn hơn. Làm đường này cũng dài lắm luôn đó nha. Mình thấy làm chắc ra tới khu công nghiệp Nhân Trạch luôn. Mình nghĩ con đường này tầm vài tháng nữa là hoàn tất á. Di chuyển chắc cũng ok lắm luôn á. Giờ còn hơi bụi nên các bạn có đi đường này thì cũng chuẩn bị đầy đủ mấy cái đồ chống bụi, khẩu trang này nọ. Đây là đường Hùng Vương. Bụi quá. Khi người ta bảo đi phượt là vậy đó các bạn. Nhất là phượt 2 bánh đó thì bụi dữ dội lắm luôn á. Nhưng mà đường cái đi tự do, thoải mái. Còn những bạn nào mà thích không khí mát lành, sạch sẽ, an toàn thì có thể đi xe 4 bánh. Đường này toàn ổ dôi không các bạn ơi. Khúc này xấu, không biết khi nào mới làm xong đường ra tới đây nữa là ok. Ra đây đón được những ánh bình minh. Quốc lộ 51 đang ở Long Thành rồi. Đường này thì chạy được 60 cây số. Có những đoạn 70 nhưng mà có một tí xíu rồi lại 60 lại. Đây có khúc cuối của Phú Mỹ nè các bạn. Ở đây cũng đang làm đường luôn.
Tính ra quốc lộ 51 giờ làm đường cũng nhiều á, khúc ở trên bụi lắm, mà nãy mình không có quay. Giờ mình đi thẳng thêm tí nữa là mình sẽ rẽ trái luôn, đi qua hướng khác để mình ra Hồ Tràm. Hy vọng sau này đường xá này nó làm lại ngon lành, nó phẳng, nó đều, chạy nó sướng hơn các bạn. Giờ đi hơi bụi thôi. Mình thấy cái đoạn trên đó là người ta không có cho xe hai bánh chạy phía làng ngoài này luôn nè. Cái khúc dưới đây cũng vậy không, mà thấy không có biển báo luôn. Mà mình thấy mọi người cứ chạy trong không à, thì các bạn cũng chạy trong theo nha. Đừng chạy ngoài đó, cái khúc đó đó. Các bạn thấy không? Cấm xe hai bánh chạy phía làng giữa nè. Bình thường là xe hai bánh chạy ở làng hỗn hợp ở giữa được. Để mình xem coi đi tới đâu đây. Nhà đường xá thay đổi quá. Ở đây mình có thể quẹo đường này, nhưng mà mình nghĩ mình sẽ không đi đường đó đâu. Mình đi đường theo nhiều bản đồ dẫn ở trên, hoặc là mình có thể đi tiếp quốc lộ 51 thì nó sẽ đi ngang qua Bà Rịa. Nói chung trước sau mình cũng đi qua đường ấy à. Thôi chắc thử đi con đường phía trên nó chỉ mình rẽ thôi. Nói chung đi theo Google Maps nhiều khi cũng hên xui lắm các bạn. Nhưng mà đỡ một cái là đường chính ở ngoài rẽ vô mấy đường nhánh thì còn không có sao nha. Nhưng mà đi đường núi đồi này nọ mà các bạn đi theo Google Maps mà coi chừng cũng bị chết đứng với nó luôn á. Có dẫn các bạn vô những cái con đường mà nhiều khi xuống dốc xuống đồi các bạn quay xe không được đâu. Mình thấy nhiều anh em bị lắm rồi. Đây bớt bụi rồi nè, đỡ quá. Kéo được cái chắn gió lên là thấy nó khỏe rồi, không khí mát mẻ. Giờ đang 25 độ, 7 rưỡi rồi đó nha. Mình thấy thời tiết hôm nay nó không phải giống như là mưa, mà nó kiểu dạng như là đang có cái đợt không khí lạnh tràn vô á các bạn. Nhưng mà đi đường mà không khí như vậy mát mẻ vậy đi nó thoải mái, nó khỏe lắm, nó không có bị mệt. Có camera bắn tốc độ tự động luôn các bạn ơi. Mà cái làn đường này mình thấy như nãy là chỉ có xe gắn máy chạy phía trong này à. 3 làn bên ngoài là của xe hơi, các bạn chạy cũng cẩn thận nha. Ui, đầu trắng hết cả đường quẹo luôn các bạn ơi. Mình chưa đi đường này bao giờ luôn á. Để coi đường gì đây. Đường 80. Đường 80 ở Phú Mỹ luôn. Nhưng mà ở đây chạy được 60 cây số một giờ thì thấy cũng khá ngon rồi đó. Trong đây mình thấy xe container rồi xe đổ cát, đổ vật liệu quá trời luôn. Các bạn đừng đi theo nó nha. Mình thấy đi vô đây không có nhanh hơn nhiêu đâu mà bụi quá. Nãy ví dụ đi theo quốc lộ 51 cho rồi. Phải tin Google Maps là coi chừng các bạn thành nạn nhân. Hy vọng khúc dưới nó đỡ hơn các bạn ơi. Dẫn mình đâu vô đường ngay mà dọc dọc chân núi vậy. Mình sẽ rẽ phải đi thành phố Bà Rịa, còn rẽ trái đi Hắc Dịch. Tên quen quen ta. Mình thấy đi sáng giờ được 2 tiếng 15 phút rồi, mà đi được mới có 76 cây số thôi. 2 tiếng 15 phút 76 cây số, tính ra là đi cũng chậm đó. Nhất là thời gian trên phà mình tốn cũng 10 phút, mười mấy phút nữa. Với lại đi trong cái khoảng bên Nhân Trạch á, mình thấy chạy cũng chậm lắm tại vì đông. Rồi cái khúc sau mình thấy ngay chỗ mà gần khu công nghiệp Nhân Trạch á, nó cũng chạy chậm lắm tại vì làm đường mà bụi nữa. Xe đi mấy đường nhỏ là mình đói nhất cái vụ này nè. Chẳng thà đi nghe quốc lộ á, có mấy con lương nó chặn xe ngược chiều lại, chứ đang chạy mà nói chuyện kiểu này hớn quá. Nhưng mà tính ra đi đường trong này thì đường cái lợi là mình thấy nó mát mẻ hơn rất là nhiều. Bên phải mình là núi nè. Hôm qua mình mất cũng cả ngày để sửa lại cái bản đồ dẫn đường nè, nhưng mà nó cũng chưa có ưng ý lắm, nó vẫn còn chật lắm. Không biết sao chạy nó vẫn còn hơi bây giờ là nó không có kêu cái này lục cục. Bây giờ nó kêu là do cái này nó vẫy vô nè, chạy qua đường rung nó vậy, nó chạm vô đây. Thấy không khí nó đi phượt, đi chữa lành rồi nè các bạn. Trời ơi mát mẻ, cò bay thẳng cánh luôn. Đường gì tên lạ lắm, Châu Pha. Quốc lộ 56, 6 cây nữa. Đây giống như là mới xây ra nè các bạn. Nhà kiểu giống nhau hết luôn, phân lô luôn.
Đường cũng rộng rãi nữa. Đây Châu Đức hả? Đường này tên là đường SH á, tên của một cái thương hiệu nổi tiếng của dòng xe Honda và rất được các bạn trẻ ưa chuộng. Milano Coffee, nhà liên kế có 1 tỷ rồi các bạn. Sống đây nhìn ra phía núi xa xa view cũng đẹp lắm chứ bộ, không khí trong lành mát mẻ nữa. Mình đi thẳng tiếp nè, đi ra Xuyên Mộc, rồi trái về Đồng Nai, rồi phải với Bà Rịa lại. Đây là quốc lộ 56 rồi các bạn, có cao ra Vặt Nguội nha. Đi thẳng Xuyên Mộc. Đây là con đường lần đầu tiên mình đi và mấy cái huyện mình cũng đi lần đầu tiên luôn á. Đẹp quá các bạn. Cây mấy cây cao vậy nhìn không khí mát mẻ trong lành ghê. Đang 25 độ, mát lắm các bạn. Mình đi thẳng là sẽ ra Đá Bạc, cách đây 6 cây số nữa. Mình nghe cái chữ Đá Bạc ngoài luôn mà chưa đi bao giờ, giờ mới có dịp nè. Hôm nay trời mình thấy cũng mát mẻ lắm, hy vọng là không có mưa. Các bạn thấy đẹp không? Đường mặc dù là nhỏ nhưng mà chạy không có xe tải nhiều. Tính ra hôm qua mình ngủ tầm 6 tiếng à, không có nhiều. Loay hoay sửa xe xong về dọn dẹp rồi chuẩn bị đồ đạc này nọ nhớ. Không phải 11 giờ kém mới ngủ. Đi thẳng sẽ ra Xuyên Mộc, Đồng Nai đất đỏ Nghệ Giao. Mình sẽ đi thẳng luôn, nó hơi lại phía bên phải chút xíu nè. Cái bản đồ nó chỉ vậy. Phải công nhận là đi xa như vậy á các bạn, có cái màn hình dẫn đường nó tiện lắm. Chứ mỗi lần chạy như vậy các bạn phải cầm điện thoại ra xem. Còn không cầm điện thoại thì các bạn phải máng nó lên trên đây thì chạy nó rung lắc á, nó dễ hư camera lắm. Nếu mà các bạn dùng mấy con điện thoại mà đời cũ giống như là nó chưa có cái chống rung á, nó có mấy cái lò xo chống rung ở trong khi các bạn quay chụp hình á, thì các bạn để lên đây nó lắc nhiều nó sẽ bị hư nha. Các bạn đặt cái màn hình dẫn đường lên có mấy triệu rồi, trong khi đó cái điện thoại của các bạn nếu mà mua rẻ nhất thì cũng nằm 7-8 triệu rồi. Mà lỡ nó hư dọc đường thì bạn đâu có điện thoại để bạn gọi đâu. Còn các bạn xài điện thoại tốt như là iPhone hay là mấy con flagship của Samsung á, toàn là 20-30 triệu mà các bạn để lên các bạn làm rồi nó lỡ nó hư dọc đường mà sao các bạn thấy xót tiền không, trong khi đó mua thêm cái màn hình dẫn đường có 5 triệu mấy 6 triệu rồi. Còn màn hình dẫn đường á, thì mình thấy có 2 loại. Một loại là chạy độc lập nha, thì mình đã dùng rồi, cái màn hình Absolute Rider á. Còn một loại nữa là các bạn dùng qua cái app thứ ba như là Android Auto nè, hoặc là các bạn dùng CarPlay của iOS, thì nó giống như là nó mapping cái màn hình dẫn đường. Mapping cái màn hình dẫn đường của mình là dùng cái thông tin cho điện thoại của các bạn á, nó đưa vào màn hình này để hiển thị lên cho các bạn thôi. Giống như đây nè, nó cài app Google nhưng mà trên điện thoại bạn đang dẫn đường á, thì nó tự động nó đẩy qua bên này cho các bạn chạy thôi, nó chỉ hiển thị lên thôi các bạn. Khi các bạn tắt máy thì nó mất, sau đó có con gì chui lỗ tai. Đeo cái ấy rồi mà vẫn còn bị vô nữa. Chắc không có đóng cái kính lại á. Không biết có gì không ta. Hên quá, không thấy nó, nghe cái cánh nó bay vô lỗ tai mà luôn, hên quá không có sao. Đẩy cái kính xuống thì nó cũng ngợp, mà nói chuyện nó cũng vang vang, mà mở kính lên sợ côn trùng nó bay vô các bạn. Nó không sao nè, côn trùng cũng lành nè, từ khi mấy con ong mình mới sợ thôi. Giờ này 8 giờ 20 rồi, mình đi cũng gần 3 tiếng rồi. 3 tiếng và 100 cây số là đi chậm á, coi như là tiếng đi có 30 mấy cây số rồi. Giờ mình thấy nắng lên rồi nè, thấy đỡ lạnh hơn hồi nãy, lên 26 độ rồi, nãy 25 độ lạnh lắm. Chạy thêm tí nữa mình mang găng tay vải vô cho đừng nắng thôi, chứ lạnh thì không thấy lạnh lắm, mình chỉ sợ đen tay thôi. Cái tay của mình nó đen khúc ngay chỗ cái mu bàn tay cho xuống luôn nè. Mấy con đường nào mà xuống dốc vậy mình thấy cái cảnh nó đẹp lắm các bạn ơi, nhìn xa xa thích quá.
Không khí trong lành lắm. Ý có một bạn đi phượt. Ở đây mình không biết có bắn tốc độ không chứ thấy đường vắng cũng ớn, cứ chạy tà tà thôi. Nhiều khi cũng muốn tới cái chỗ đến của mình nhanh đó, nhưng mà chạy nhanh như vậy mình cảm thấy nó nguy hiểm. Phần thứ hai là mình cũng không muốn bị bắn tốc độ hay bị dính vé phạt gì hết. Mình sẽ rẽ phải ở phía trước đi qua Hồ Tràm nha, đi thẳng nữa thì sẽ ra Bình Châu. Đây, rẽ phải bên này, xã Phước Tân, huyện Xuyên Mộc nè. Đây thấy dân cư cũng tấp nập lắm các bạn. Các bạn nào như là sáng mà có đi sớm mà chưa có ăn uống gì cà phê thì mình thấy ghé đây cũng được. Như 8:30 rồi, coi như là đi 3 tiếng. Các bạn ghé đây ăn uống nè. Bán buôn đồ ăn cũng quá trời luôn. Còn 10 cây nữa là mình tới Hồ Tràm. Từ Hồ Tràm mình sẽ chạy lại dọc đường biển. Đây là đường Võ Thị Sáu ở Phước Hòa rồi. Ở phía trên mình sẽ rẽ phải để coi hướng dẫn đi đâu đây. Sao nó kêu mình rẽ phải trong khi mình đi Hồ Tràm? Chắc mình ra phía Bà Rịa. Rẽ phải, rẽ phải xong rẽ trái lại chứ không kêu đi thẳng. Mà sao nó kêu mình rẽ phải chi ta? Nó bắt mình đi tham quan khu ở trong này hả? Rẽ trái sẽ đi qua Hồ Tràm, đi thẳng ra Bà Rịa, bến xe khách Xuyên Mộc, Hồ Tràm. Tính ra nãy mình thấy đi thẳng cũng được chứ tự nhiên cái kia mình rẽ phải xong vòng vô đây đi thẳng lên trên kia, mình thấy có khác gì đâu. Bởi vì Google Maps nó chỉ sao không á. Cái khu vực biển biên giới rồi. Bây giờ mình sẽ đường tỉnh 998 rồi, rẽ trái bên này. Nay đi toàn mấy đường lạ không à. Cầu Sông Kinh. Ở bên trái mình có cái hồ á, hồ Sông Kinh đó các bạn. Đây chạy được 60 cây. Mình vô tới trung tâm của Xuyên Mộc, Hồ Tràm rồi nè các bạn ơi. Thấy buổi sáng giờ là 8:50 rồi mà thấy đường phố vắng vẻ quá. Không có thấy tấp nập gì giống như là mấy khu du lịch hay là ở trong trung tâm thành phố hết á. Đi vắng vẻ lắm. Sau khi mà tới Hồ Tràm xong thì mình sẽ đi con đường ven biển, đi dọc dọc ra Phan Thiết luôn. Rồi mình sẽ rẽ trái để đi tiếp cái cung đường ven biển. Nghe nói cung đường này cũng đẹp lắm mà mình chưa có đi. Nếu mà tính ra đi từ Hồ Tràm đi tới Phan Thiết thì đường thì mình nghĩ nó sẽ không có được rộng bự như là quốc lộ nha. Nhưng mà mình thích cái cảnh đẹp ở đây, đi thử cho biết. Bên tay phải mình là biển luôn nè, các bạn thấy không? Đó, ngay Hồ Tràm. Đi cung đường này thì tầm mình thấy còn báo 82 cây số nữa mình sẽ tới điểm tiếp theo. Ở đây thì chắc chắn là resort rồi mấy cái khu nghỉ dưỡng nhiều lắm các bạn. Cái nào ở đây cũng đẹp hết á. Quan trọng là có tiền để thuê hay sống ảo không. Ở đây là mình thấy ra đây sống hưởng thụ du lịch này nọ bao sướng luôn. Quá trời resort luôn. Vũng Tàu, Bình Châu. Ở đây còn nhiều cái resort đang chờ xây lắm.
Maya Resort Hồ Tràm, một điểm đến chiều trải nghiệm. Ở phía xa thì có sẵn mấy cái resort xây từ lâu rồi, có club luôn. Bên trái thì là đồi núi. Rất quá các bạn ha. Ồ, ở đây đường không có cho lấn mà nó lấn ghê quá. Đồi cát trắng nè các bạn, dọc khúc này cũng ngay biển luôn. Ồ, rất đỏ. Mà không có bụi lắm các bạn, chạy đường ok đó. Có đi sau cái con xe kia là bụi thôi. À, cung đường ven biển đây các bạn ơi. Như cung đường này có mình đi sao các bạn, không thấy ai chạy hết trơn á. Này vẫn đang ở Vũng Tàu, Bình Châu nè, thấy đây toàn là xe đi làm công trường xây dựng không à. Nếu mà mình chạy tới Bình Châu là 7 cây nữa tới, đi thêm tầm 15-30 phút gì nữa đó. Mình ghé nên nạp năng lượng tí, cùng cảm giác hơi hơi đói bụng rồi, nhưng mà phải đợi nó tiêu xong rồi mình mới ăn thêm, chứ không có đầy hơi khó chịu lắm. Khu vực này thì các bạn không có tắm được đâu, có mấy cái ao xoáy cũng dữ lắm. Này chắc không phải là ngày cuối tuần nên mà có thể là khu này mới nè các bạn, có thương hiệu hết rồi nhưng mà chưa có mở cửa bán gì hết. Ở đây tấp nập quá trời luôn, đông đúc bự quá, nguyên cái khu này luôn. Lần đầu mình qua bên khu này á, nhà ở, resort, ăn chơi đầy đủ hết. Sáng xong rồi các bạn ơi, mình đi tiếp thôi. Hơi bị bể kế hoạch một tí. Theo kế hoạch là tầm 10 giờ mấy là mình tới phía dưới rồi. Do mình đi cũng chậm quá. Đây mình đang hướng về phía Lâm Đồng hả? Nếu mà đi thẳng trong kia sẽ ra suối nước nóng Bình Châu á các bạn. Còn 61 cây số nữa mình sẽ tới ngay Phan Thiết nha. Thì một chuyến đường đi ok, mát mẻ các bạn. Nãy thấy khúc kia trời thì mây xám quá mà chắc không có mưa đâu. Ăn sáng xong mới có năng lượng ghê các bạn ơi, không có buồn ngủ luôn. Mình mới vừa tới Hàm Tân, Bình Thuận các bạn ơi, mà chạy nãy giờ cái này nó rung quá, chắc mình kiếm chỗ mình sửa nó luôn cho nó xong chứ kêu rung như vậy sao chạy về chắc nó banh hết cái khích chỗ này của mình luôn. Nắng quá, giờ này 10 giờ 10 rồi, ở ngay Bình Thuận là nắng gió lắm, mà bên trái mình thấy mây đen không à. Đi cái này không biết chiều trưa gì có mưa không đây. À có cái bụi phía trước, không biết phải nhà người ta không. Rồi mấy cái lùm vậy là nhà cổng vô của người ta đó. Hay quá, không có ai hết. Sửa xe đây cũng mát mẻ các bạn, không sao hết. Làm tí chắc mất 10 phút. Ồ, lấy đồ nghề đó. Gỡ cái kính đó ra. Gỡ kính ra thì phải gỡ cái sửa xong rồi các bạn. Hạ xuống đường tí, chạy đỡ cạ vô. Mình đang ở thị xã Tân Hải La Ghi nè các bạn ơi, tập trung vào xe nãy giờ luôn. Quẹo qua cây gà 14 cây, mình sẽ ghé mũi cây gà trước. Hôm nay bởi kế hoạch buổi sáng rồi các bạn, đúng ra giờ này là mình đã tới đâu rồi đó.
Mà thôi kệ, mình đi một mình mà, cứ tà tà rồi tới rồi có gì chỉnh kế hoạch lại sau thôi, nó cũng dễ. Ra tới đây rồi thấy phong cảnh này nó mang cái màu sắc nó hơi vàng vàng so với lại cái khúc hồi nãy. Sát quá trời các bạn. Hồi nãy giờ mình chạy cũng tốc độ cũng thấp thấp mà. Chắc có tai nạn giao thông mà. Ở đây cũng khá vắng vẻ, không có đông đúc ồn ào lắm. Mình thấy nếu mà đi Phan Thiết á, thì đi hướng về miền Đông bên đây á, thì hầu như là dịch vụ du lịch này nọ nó cũng có, nhưng mà nó không có đông đúc chật chội như là Vũng Tàu. Vũng Tàu thì quá nhiều người biết đến. Mà không biết là cái chỗ này mình tới rồi cái có chạy ra được mình ngắm không? Phải đi bộ ra. 205 cây số, 11 giờ rưỡi. Vậy là đi cũng lúc 5 giờ rưỡi mình đi 6 tiếng rồi. Để coi thời gian chạy ha. Chạy thời gian của mình là 4 tiếng 35 phút á. Có thời gian nghỉ ăn ở trên phà, có thời gian nghỉ ăn ở quán nữa. Chắc ra tới đây thôi các bạn, không có đi thêm được nữa. Cát. Hơi trơn nhưng mà không sao, xe to đi vẫn bình thường. Ở đây tới điểm ngắm cảnh mũi Kê Gà rồi nè các bạn. Hình như là đi bộ vô đây nè. Đó. Có một cặp cũng tới đi du lịch đó các bạn, cũng tham quan mũi Cây Gà. Mình sẽ đi đến điểm tiếp theo, đó chính là bãi biển Đồi Dương nha. Sau biển Đồi Dương mình sẽ nghỉ ngơi trưa chút xíu, đi còn 36 cây nữa, 45 phút. Giờ này cũng 11 giờ 40 rồi. Trượt phao khô á các bạn, lần đầu mình nghe chứ hồi nhỏ mình đi đâu có đâu, là lên cái phao đó xong trượt xuống gì đó. Dọc cái cung đường TL719 này nè, là đi dọc ngay bờ biển không à. Ở đây resort quá trời luôn, cảnh đẹp cũng quá trời luôn các bạn. Còn rất nhiều resort đang xây dựng lên nữa. Nhưng mà ở đây thì mình thấy đá nhiều lắm, đá lởm chởm luôn nên không có tắm biển được đâu. Ngắm cảnh thì được rồi, cà phê cà pháo, nhưng mà nước biển trong xanh và sạch lắm. Còn bên trái này thì núi non đất Ba Gian, đất đỏ không à. Về lại cũng phải làm một chuyến chà cổ bô xe nữa, không là nó lại đỏ lợm lên, nó ăn xét cái bô luôn. Đẹp quá các bạn. Nguyên cái Wonderland sắp vừa xây xong rồi các bạn, rộng bự lắm, từ dưới kia chạy lên tới đây luôn. Bikini Beach. Ở đây mốt là thiên đường ăn chơi luôn các bạn ơi. Nhà hàng quán ăn spa mình thấy không khác gì giờ. Nguyên một cái khu vực đó quá trời luôn. Nova World. Nếu mà sống ở Phan Thiết cũng sướng các bạn, rảnh cuối tuần chạy ra đây cái
đâu tốn tiền đi nghỉ dưỡng đâu, chơi đã xong rồi cái về nhà nghỉ ngơi sướng. Trời, biển trong xanh sạch đẹp, khu này như tắm được. Cách Phan Thiết 2-3 cây nữa các bạn. Mình qua bên bãi biển Đồi Dương tầm 12 cây số nữa là tới rồi. Hôm bữa mình không nhớ có bạn nào trên kênh á hỏi mình có đi Phan Thiết bãi biển Đồi Dương không. Lần này mình đi nè. Mà thực tế là mình ghé nghe nó nha, không có vô đâu. Mang dài về sao xuống biển được. Nếu mà đi hai bánh thì các bạn có thể ghé được rất nhiều nơi, tự chủ được về nhiều chỗ, quan trọng là có sức khỏe để chạy không thôi. Sáng giờ mình đi được 230 cây rồi. Thời gian chạy là 5 tiếng, 5 tiếng 10 phút. 230 cây tới Phan Thiết mà đi đường vòng bên Hồ Tràm qua. Khúc này thì không có gì để coi hết á. Tí nữa tới khúc kia cái mình mở lên quay tiếp cho các bạn. Qua bãi biển Đồi Dương xong mình nghỉ trưa, ăn trưa. Sáng ăn lúc 9 giờ đó. Giờ bụng nó vẫn còn hơi no no tí. Ăn rồi nghỉ tí rồi mình đi quay tiếp luôn. Xong rồi về trong ngày. Dự kiến hành trình mình lần này chắc cũng phải 520, 530 cây số gì đó. Chưa biết nó phải coi thực tế nữa. Tới Phan Thiết rồi các bạn ơi. Bây giờ là 12 giờ 25 rồi. Mình sẽ chạy qua bãi biển Đồi Dương, check in cái rồi đi ăn cơm trưa. Sau đó cà phê, nghỉ ngơi chút xíu. Giờ cũng tê tê rồi các bạn. Ở đây là từ nhà để mình qua được. Đây là làng chài đó các bạn. Tàu thuyền neo đậu rất là nhiều luôn. Ở đây các bạn đi thẳng lên có một cái bến thuyền nó cho các bạn đi ra đảo Phú Quý. Mình thì không đi đảo Phú Quý. Đây buổi sáng á, mọi người sẽ làm bắt cá rồi làm lưới này nọ cũng đẹp lắm. Nhiều người cũng ra đây chụp hình. Nhưng mà ở đây đang xây lại hay sao á. Lần trước mình đi là không có vụ này. Chắc xây lại cho nó đẹp này nọ. Nhưng mà xây sao cho nó phù hợp với cái hoạt động đánh bắt cá rồi lên xuống cũng hơi phức tạp một tí nha. Đó, người ta gỡ lưới này nọ sau một buổi đi chài không. Mình sẽ đi dọc qua cung biển cho nó đẹp chứ không có đi đường trong thành phố. Nhìn chỗ này mình lại nhớ tới phố cổ Hội An nữa. Cũng có tàu thuyền đậu gì đó. Không biết khi nào có dịp mới đi tới đó luôn. Đi đó chắc cũng phải 2-3 ngày chứ đâu đi ấy nổi. Quẹo bên này cảng vận tải Phan Thiết. Mình nhớ bên gần đâu đây có cái bến thuyền đi đảo Phú Quý nè. Ở đây, ở đây. Đi nữa là vô trong cảng á. Từ đây dọc dọc chút xíu là sẽ có tới biển Đồi Dương. 1 cây số nữa. Chút không biết ăn gì đây. Chắc hai bạn trẻ đi du lịch nè. Thấy cầm điện thoại vừa chạy vừa coi là nghi rồi. Này bãi dưới xe ô tô. Này, gần tới rồi. Có công viên Đồi Dương nè. Nhà hàng khách sạn Đồi Dương luôn. Đây các bạn tới thành phố Phan Thiết thì nhớ ghé qua công viên bãi biển Đồi Dương tham quan nha. Đây có xe cảnh sát không biết có bắt không. Đây chắc chắn đậu xe hả. Thôi mình chạy qua mình check in thôi nha các bạn. Chứ đi du lịch thì thật sự là ở đây chắc cũng phải tầm cả tuần mới đi hết được. Nhiều lắm.
công viên Nội Dương nè. Rồi mình đi ăn trưa thôi các bạn ơi. Vòng vô trong trung tâm thành phố là mình kiếm gì ăn. Thành phố Phan Thiết á, yên bình, vắng vẻ, phẳng lặng quá các bạn ơi. Nhưng mà mình cảm nhận cái không khí xung quanh đây cũng trong lành, sạch sẽ lắm. Không biết các bạn thích sống ở đâu chứ mình thấy khu vực nào ven biển mình cũng thích sống hết á. Mà vấn đề không có tiền mua đất các bạn. Còn không muốn gì về già ráng kiếm tiền á, mua đại căn nhà gần ngay ven biển vậy nè. Bình thường thì mình ở cuối tuần có khách qua du lịch thì mình cho thuê nhà gì cũng được. Sống về qua ngày cũng ok các bạn. Rồi rảnh rỗi thì cứ xách xe đi phượt đi quay đó cũng được. Mà không có tiền thôi. Nào chắc kênh mình mà lượt view giống như là khoai lang thang vậy đó, tiền chắc mới có, rồi còn để dành mua đất mua nhà được chứ. Kênh view lèo tèo như vậy biết khi nào lên quay đam mê thôi. Cái bụng binh có trái Thăng Long nổi tiếng đâu rồi ta. Vòng qua check in cái coi. Bùng binh trái Thăng Long biểu tượng của thành phố Phan Thiết đây các bạn ơi. Tí nữa mình sẽ ghé cà phê Phúc Long với lại rửa xe ở gần đó luôn. Kế bên Phúc Long 2-3 căn có chỗ rửa xe. Để đó xong cái nghỉ ngơi xong cái mình qua mình lấy luôn nó cũng tiện. Xe sạch sẽ, mát mẻ. Bây giờ không biết ăn cái gì đây. Rửa xe sạch sẽ là các bạn ơi. Cà phê cà pháo xong luôn rồi. Bây giờ mình sẽ đi qua bãi đá Ông Địa. Cách đây khoảng tầm 9 cây số thôi. Thật ra bãi đá này mình đi rồi, nhưng mà chưa có quay video lên thôi, cho nên là tranh thủ quay. Với anh em mô tô thì đi 9-10 cây vòng đi vòng lại là bình thường các bạn. Giờ này mình đợi tới gần tầm 2 giờ mấy qua giờ nắng chút xíu đi cho nó mát mẻ. Với lại sức khỏe mình cũng ở mức 60-70% mà, cho nên là không có dám ráng đi trưa trưa quá, sợ mà ngồi nghỉ ngơi cho thư giãn gân cốt một tí các bạn. Đi có một mình là cho nên khỏe lắm, không có lo ai hối hay là chờ đợi hay trễ gì hết. Cho nên tại sao các bạn cứ thấy là mình toàn là solo không vậy đó. Mà sức mình đi bấy nhiêu thì mình chơi bấy nhiêu, mệt thì nghỉ, khỏe thì đi tiếp. Đôi khi cũng thấy cô đơn độc đó các bạn, nhưng mà như vậy cho nó gọn. Nhưng mình cũng không thích chờ đợi ai, mà cũng không thích để cho người ta chờ đợi mình, nó vậy á. Giống như sáng nay đi mình tính dậy sớm 4 giờ, mà dậy cũng còn hơi mệt nên ngủ thêm tí tầm 4:30 cái mình dậy. 4:30 dậy cái mình sửa soạn đồ đạc thì tầm 5 giờ 5:30 gì đó khởi hành. Đó là chứ còn ví dụ mình lỡ có hẹn với mọi người cũng phải ráng chịu dậy sớm đúng giờ để ra giờ hẹn với người ta, chứ mình cũng không thích đi trễ. Nên đi quay này nọ rồi vẫn là chân ái nhất một mình thôi. Đôi khi giống như là mình đổi lịch, đổi kế hoạch hay giờ giấc nó không có kịp á, thì mình sẽ có cách làm riêng của mình. Còn đi với mọi người thì mình phải giữ theo đúng giờ. Rồi tí nữa tới bãi đá Ông Địa nhá. Chiều gió mát quá các bạn, gió rườm rườm luôn. Mình thấy giờ này là 3 giờ chiều mà giống như cảm giác là khoảng 4 giờ mấy á. Con đường này cũng là cái con đường chính mà các bạn muốn đi qua bên chỗ Phan Rang này nọ thì cũng đi hướng này nè. Mà phải công nhận là cái chỗ bãi đá Ông Địa là cái khu đó là đẹp. Khách nước ngoài người ta thường hay tới đó, người ta ăn uống đi chơi, rồi có quán bar này nọ luôn. Ở đó có nhiều nhà hàng pizza đó của nước ngoài ăn cũng ngon lắm các bạn. Giá tầm trăm mấy 200 ngàn cỡ đó. Qua bên mé này là phải đi qua đại học thể dục thể thao gì đó mình nhớ vậy. Ở đây cũng gần đây mình nhớ có cây xăng, nó tí nó ghé đổ luôn. Mình nhớ ở khúc đó là mới có cây xăng đổ xăng E5, hoặc ít ra cũng phải là RON 95 năm, chứ mình không có đổ RON 95 3. Nói chung đi xe
kỹ kỹ chút xíu thì vậy thôi. Còn như các bạn đi xa xa các bạn đổ đại để cho đi cũng được. Mình thì không muốn xe nó bị dơ cái khối động cơ ở trong đó, sau này nói chung là kỹ chút xíu thì tốt hơn các bạn. Đợt này mình tính thay nhớt trước khi đi á, tại vì để mình coi coi, mình để cái trip B, cái trip B là mình thay nhớt đợt trước. Ồ, 6.336 rồi mình chưa có thay nhớt nha. Mình nhớ như đợt rồi. Ồ, đẹp quá các bạn. Mấy khúc sông này tàu bè đó đậu đầy đủ màu sắc luôn. Mình nhớ đợt rồi mình thay nhớt là hồi tháng 7 tháng 8 năm ngoái lần. Đây cũng 5-6 tháng gì đó. Mình bào mấy cái tour tới giờ đi 6.000 mấy luôn rồi chưa có thay nhớt mà máy vẫn êm nha. Cái này là mình không có bia cho nhớt gì hết trơn á, nhưng mà thực tế là mình thấy đi xe Nhật mà đổ nhớt Nhật mà đúng của Honda sản xuất nữa, chạy êm ru luôn. Các bạn đừng tìm đâu xa, nhớt Motul, nhớt châu Âu vậy mình nói thật nó không có tốt đâu. Tại vì nhớt châu Âu á, người ta sản xuất ra dành cho mấy dòng xe rồi khí hậu ở châu Âu. Còn nhớt của Nhật á, thì nó cũng sản xuất ra cho mấy cái xe phải nói đợi nữa. Còn nhớt của Nhật á, thực tế là nó vẫn sản xuất cho mấy cái xe có khí hậu, nó làm gì tắt gọi trái, cho mấy xe có khí hậu như bên Nhật nó cũng lạnh mà các bạn. Nhưng mà tiêu chí của người Nhật đó là họ làm cái gì đó nó bền lắm, bền lâu dài theo hướng gọi là tiết kiệm đó các bạn. Ở bên phải có cái con đường nên là hàng Mật Tử luôn nè các bạn. Mình đọc sơ sơ thôi nha, chứ không biết đúng không nha. Và nào biết thì để lại thôi, chứ vụ hàng Mật Tử và Mộng Cầm thì các bạn có thể hình dung là Mộng Cầm giống như là một nàng thơ của hàng Mật Tử hồi xưa vậy đó. Một người thi sĩ, nói chung là thì hồi xưa Mộng Cầm với lại hàng Mật Tử cũng quen nhau qua thơ văn các bạn. Thì bà ấy viết thơ gửi cho tòa soạn chỗ hàng Mật Tử làm á, thì thông qua đó thì hàng Mật Tử đăng bài của bà thì mới biết được bà đó. Tí nữa mình vô quán mình kể, hoặc mình kể chi tiết cho nó rõ ràng hơn cho. Cái nhiều khi mình kể sơ sơ như vậy nó mất đi cái sự tích hay ý nghĩa. Hoặc là về á, mình lấy thêm thông tin mình kể cho các bạn mình thấy hợp lý hơn. Chứ kể bậy cái bạ lung tung, các bạn coi xong các bạn biết các bạn chửi mình làm ẩu nội dung nó cũng tội mình đó. Nhiều khi đi xe vậy đó, có cái nhớ có cái không các bạn, nhớ đâu nó đó thì nó cũng không đúng lắm. Thôi để mình về mình làm cho nó kỹ tí nha, các bạn đừng có chơi. Bây giờ đi thẳng con đường này là xe gì mình cũng quên là ở đây nó cho chạy 2 làn không, nãy quên coi. Mà mình nhớ khu này là cho chạy 2 làn á. Đây là tháp Posa Inu, mình cũng có từng đi vô đây luôn rồi. Nói chung là ở Phan Thiết thì các bạn đi chơi đâu đó ở tầm 2 ngày 3 ngày là đi hết, nó cũng không có gì nhiều. Nhưng mà ở Phan Thiết thì ăn uống cũng hơi khó tí, mình cảm giác là không có món nào ngon hết trơn ngoài hủ tiếu các bạn. Đi đâu có ăn hủ tiếu hết trơn mà thiệt. Các bạn đi miền biển đi ăn hủ tiếu biển hải sản, trời ơi tuyệt vời, thấy nó ngon gì đâu vậy đó. Chứ mình thấy ăn mấy khác như là lẩu này lúc nọ, đi có một mình đâu có ăn lẩu đó. Đúng rồi, đi mình thiệt thòi thì có đâu có được ăn lẩu như lần trước đâu. Trước đi ăn lẩu phá đuối với đồng bọn cũng vui ghê á. Thôi bữa nào mà không có đi quay video nhiều, tập trung nội dung nhiều á, rủ đồng bọn mình đi ăn lại mới được. Đợt nào nghe nói cuối tuần để qua sẽ nghe nói cuối tuần mấy đồng bọn X-Max với lại NX500 đi Đà Lạt rồi. Mình thì không có đi chung được xa vậy, mà xa là ý là đi nhiều ngày á, mình thích đi trong ngày rồi về thôi, còn nhiều thứ để làm lắm. Cho nên là thôi để mấy đồng bọn mình đi cho nó vui đi. Thật ra thì bãi đá Ông Địa là sao ta, mình có đọc qua sơ sơ rồi, chỉ là các bạn ra ngắm cảnh chụp vậy thôi, chứ nó cũng không có ý nghĩa về mặt tâm linh, hay là giống như là người ta thường hay nói là ông địa, ông thần tài gì đâu nha. Cái này quan điểm của mình là vậy đó. Tại vì nhìn vô đâu thấy có gì đâu, chỉ có là xếp đá đẹp này nọ thôi. Các bạn nào đi rồi hay các bạn nào coi mấy cái video người ta review các bạn cũng biết. Về bên phải đây, mình nhớ đây có cây xăng nè, tí nữa ghé về đổ. Như có RON 95 không? Ồ, có 953 hả? Thôi tí nữa mình đi ra bên
quốc lộ 1A mình về á, mình có đầy đủ luôn. Để coi, mình đi cũng còn được 180 190 mới đổ xăng à. Sáng giờ đi chưa đổ xăng luôn á. Lúc mà đi được khúc mình có đổ 60.000 3 lít nè. Cái chị đổ xăng chê xe bự mà sao bình xăng nhỏ vậy. Tại mình gần đây mà mình đi có 2-3 lít rồi thôi, mình thấy vậy đổ luôn cho rồi đi. Lúc đó là mình đổ bên quận 2 Trần Não á, trước khi đi qua bên phà mình Cát Lái, trung tâm huấn luyện thể thao quốc gia. Mình không biết đây làm gì, giống như là chắc huấn luyện cho mấy cái đội tuyển quốc gia của mình đi thi á, mấy cái giải đấu quốc tế châu Á này nọ. Ở đây là resort quá trời luôn, ê hề luôn. Nhưng mà nếu mà nói mình đi chơi, đi du lịch á, mà kêu mình ở resort á, chắc mình không mở đâu các bạn. Thứ nhất là mình cảm thấy là mình không có thoải mái khi ở mấy khu sang trọng vậy các bạn, chắc nghèo nghèo nó quen rồi. Không như giờ đó vô resort Melon đi, mình đâu có thích đâu. Nhìn sang trọng chảnh vậy thôi chứ mình thích ở thường thường mà. Như đi ra đi vô có khu ăn uống, có chơi này nọ mình đi chứ. Mấy cái resort cao cấp như vậy mình thấy nó phí tiền á. Dù là mình có tiền nhiều chăng nữa mình chắc mình cũng không mở đâu nha. Này mình nói trước muốn mấy các bạn đừng cười vô mặt mình, nó sao có tiền mà không biết xài. Sealing City. Đường cong đây gần tới rồi nè, đi 700m nữa. Thì thường mình thấy là phải các bạn để xe trên bờ đi bộ xuống một tí, mình ghé vô chụp hình check in tí thôi nha, chứ không có xuống đâu nha các bạn. Còn quay về đi ăn bánh flan rồi cái mình về thành phố luôn. Để coi, sáng giờ đi 255 mà vòng về thành phố là 200 hơn đó, 400 mấy 500. Biển đẹp quá, chiều bên kia khúc kia nó sâu, nó xanh thẳm lại luôn. Ở đây có mấy cái hòn cũng đẹp. Mà nói vụ hòn mới nhớ chứ hồi xưa mình có đi chụp hình cho mấy công ty du lịch, mình ra mấy cái hòn đảo Sitsin rồi mấy cái này nọ bên Nha Trang á các bạn, nó thiệt luôn, ở đó đúng chán luôn á. Tối nó thì các bạn hả, vắng hoe vắng hoắt không có gì đâu. Cái người quản lý nước ngoài mà người ta ở bên khu đó, tối người ta cũng đón tàu người ta vô trong trung tâm thành phố người ta chơi. Ta chơi xong khuya sáng người ta về rồi người ta làm việc á. Mình thì không có thích kiểu vậy. Gì đâu mà trả mấy cả ngàn đô, mấy trăm cái ngàn đô rồi để hưởng thụ sân golf rồi mấy dịch vụ ở trong đó, rồi để làm gì đâu. Tối trắng hoe trắng mắt là chán lắm các bạn, nó buồn hiu à. Thôi mình tới bãi đá ông địa rồi đây các bạn ơi, bãi đá ông địa. Đây mình chụp hình vô đây check in tí. Đó, các bạn đi xuống đó ra cái bãi đá đó là chụp hình vậy thôi à. Rồi đi thôi. Nếu mà các bạn có đi qua Phan Thiết thì các bạn cũng nên ghé thử vô trong cái tháp Poseidon lúc nãy. Thì từ cái tháp đó, các bạn đi lên chơi xong rồi các bạn có thể đi lên ngay chỗ lầu ông Hoàng luôn. Thì cái chỗ lầu ông Hoàng với lại cái tháp đó nó nằm chung một cái cụm núi Bà Nà gì đó, mình nhớ là vậy á. Thì các bạn đi một lần nó cũng tiện. Có xe đó. Đó thì các bạn đi thăm xong rồi các bạn thăm tháp xong các bạn đi bộ lên luôn. Cũng cách nó tầm như mình nhớ là 100m á. Từ tháp Poseidon lên lầu ông Hoàng cũng 100m. Thì lầu ông Hoàng là cái nơi mà thi sĩ Hàn Tử gặp gỡ bà Mộng Cầm. Buổi chiều ở Phan Thiết á, nắng nó không có gắt nhưng mà mình cảm giác nó cũng vẫn rát rát nhẹ nha. Có thể là do tia cực tím á, nên các bạn đi cũng nên trang bị đầy đủ chút xíu. Về rát da, trái da, nhất là thêm muối biển nó ăn vô nữa. Ở đây nhiệt độ 29 độ buổi chiều,
thấy cũng ổn. Cái con đường này mình thấy nó đẹp lắm luôn á. Lần nào đi qua Phan Thiết thì cũng nên ghé ngang ở đây. Vừa đi một giờ vòng các bạn thăm tháp Pô Inu nè, thăm lầu ông Hoàng nè, các bạn ra bãi đá ông Địa nữa. Dọc dọc khúc đó đẹp lắm. Mình chưa đi qua nhiều trường đại học ở mỗi tỉnh như vậy, nhưng mà mình thấy có một cái trường đại học mình cũng rất là ấn tượng, bởi vì nó nằm trong khuôn viên của một cái tỉnh, nó rất là đẹp và diện tích nó cũng rộng nữa. Đó chính là Đại học Đà Lạt đó các bạn. Mình hết tuổi rồi đâu, không có biết vô tham quan được không, mà nhìn nó đẹp lắm. Hồi đó mình nhớ mình có uống cà phê gì mà đối diện ngay khúc đó đó. 95 3 à. Thôi mình chạy luôn, tí nó ra quốc lộ 1A cũng nhiều lắm. Xe mình đâu có lo hết xăng đâu. Thường là đi đường trường như vậy xe mình chạy 30 đó, bây giờ đang là 35.8 nè. Nói chung là cỡ 35, 37, 38 gì đó. Còn con số này là do mình đi hỗn hợp ở trong thành phố rồi này nọ kẹt xe nữa nên nó giảm xuống trung bình vậy thôi. Chứ nếu đúng ra đi đường trường không thì con này chạy ngon lắm. Đó, dọc dọc ở đây cái người ta neo thuyền xong cái người ta lên. Chắc cái chỗ mà ngay cái chân cầu ấy á, người ta đang dọn dẹp xây sửa lại cho nên là không thấy. Đây đá mực nè. Đó, mực, nghêu rồi mấy cái hải sản gì người ta bắt được á, hay lắm các bạn. Đó, chắc bên kia bụi của người ta không có bán, người ta qua đây người ta bán nè. Đi ra đây đi chợ mua đồ ăn về nướng là hết sảy luôn các bạn. Mình nghĩ ở đây giá cũng rẻ, bình dân, đa vậy còn tươi mới nữa, đúng không? Đó. Các bạn nào mà đi nhóm rồi tối mà ở lại mà thuê homestay á trời, ra đây mua rồi về làm mấy cái món hải sản nướng rồi làm lẩu hết sảy luôn, đúng không các bạn? Mặc dù hồi nãy mình ngồi nghỉ ở quán cà phê á, không có nằm ngả lưng được nhưng mà cũng đỡ đỡ các bạn. Tư thế ngồi quán cà phê nó cũng thoải mái hơn chút xíu. Giờ cũng không có buồn ngủ tại vì có cà phê các bạn. Mình quất hết ly cà phê rồi. Hồi sáng mình pha 2 cữ mình mang theo, nó tới giờ là mình quất 3 cữ cà phê rồi. Sao mà phê được. Đây cầu Hùng Vương nè. Bây giờ qua cầu Hùng Vương là mình sẽ vô trung tâm thành phố Phan Thiết lại. Còn các bạn mà đi ngược lại cái hướng hồi nãy mình đi ra bãi đá ông Địa, các bạn có thể đi thẳng lên Phan Rang luôn. Các bạn sẽ đi qua cái cung đường đẹp ngay chỗ mà biển Phan Thiết á. Ở đó đường đất đỏ xịn sò, rồi đi thẳng lên Phan Rang luôn. Nếu mà đi phượt đi Đà Nẵng này nọ, các bạn đi tuyến đó luôn đó. Đường chạy có một hướng rồi, mà đẹp nữa. Nhưng mà đi đường phượt đi biển á, về các bạn nhớ rửa xe rồi kỹ kỹ nha, đừng để lâu nha. Tại vì muối biển á, nó ăn mòn kinh lắm. Nguội nè. Mình thấy các bạn phía trước á, là chỉ có 40 cây số 1 giờ cho xe 2 bánh thôi nha. Xe 4 bánh thì 60 á, nên các bạn chạy khu này cẩn thận. Chạy nhanh quá cũng dễ bị dính giấy phạt tự động lắm. Mình muốn đi qua cái đường này để đi qua cái cầu á, cho nó đẹp. Dưới đây ngang cái chợ luôn. Đây, khu này cũng là sầm uất luôn á các bạn. Gần chợ trường học buôn bán tấp nập lắm. Đây 86 là biển số Phan Thiết. Vô. Đó, mình thích cái cây cầu này nè. Đây có cảnh sát giao thông. Ôi ôi ôi, đi sao bị hốt xe rồi, 2 bé. Trời ơi, tội quá vậy. Đây là cầu Lê Hồng Phong nha.
Cây cầu này nó bắc vào cái sông Cà Ti á các bạn, bên kia cũng một cây nữa, hình như cây cầu Trần Hưng Đạo á. Mình không nhớ chính xác cái tên, lâu lắm không có đi nên cũng quên đó các bạn. Đó, xuống đây. Đó là đường cấm rồi, mình có thể trái lại. Đó, các bạn thấy không? Vô trong sâu cái chợ, chợ gì quên tên rồi. Nói chung là mình có từng đi qua rồi. Ngay mặt sau của chợ này. Đi lên tí nữa quẹo luôn. Bạn nào biết cái chợ này tên gì để lại cho mình với. Rồi sắp tới rồi. Mình thì đọc trên mạng thấy là hai cái quán giống nhau các bạn. Một quán ghi là bánh lăng Mộng Cầm Ông Giáo. Mình nghe nói cái quán đó là quán thật đúng nhà của Mộng Cầm, mà biết phải không? Biết phải của bà Mộng Cầm không? Bạn nào bạn nào sinh sống ở nơi này nè, nếu mà biết gì thì giải đáp thêm cho mình với lại mọi người luôn nha. Cảm ơn bạn rất nhiều. Chứ mình cũng dân du lịch mà, đâu có rành đâu. Nhiều khi người ta nói cũng không biết đúng hay sai nữa. Đây. Bài. Rồi, vô ăn bánh lăng cái là về các bạn, mới có 3 giờ rưỡi chiều. Rồi, ăn bánh lăng xong rồi các bạn. Bây giờ mình sẽ xuất phát về Hồ Chí Minh. Từ đây mình về tới Trảng Bom là tầm 140 cây. Chắc ăn chiều ở đó luôn, ăn tối chứ. Giờ này là 4 giờ chiều rồi. Nắng chiều đẹp quá các bạn. Nắng nó chiếu rọi xuống những cái rặng núi ở phía xa bên tay trái mình nè, các bạn có thấy không? Không biết lên hình có thấy rõ không nha, chứ mình thấy là đẹp á. Đó. Các bạn thấy cái đặng nắng kia không? Đó, chiếu xuống mấy khu núi bên kia kìa. Đẹp quá trời luôn. Đây là Hàm Thuận Nam nè. Mình vẫn còn đang ở Bình Thuận. Còn 100 cây nữa mới tới Trảng Bom rồi. Mà phía trước sao bụi dữ vậy? Không biết có sửa đường gì không? Bụi kéo mù mịt luôn. Để mình lau bụi miếng sợ nó dơ camera. Ở đây bớt bụi rồi. Gió mát quá. 28 độ C. 4 giờ 40 phút. Xe nó vượt phải kìa. Khu này chỉ có chạy đường làng trong thôi. Núi ở Hàm Thuận Nam nè các bạn. Đó. Núi non trùng điệp luôn, các bạn thấy không? Chắc bị nhà che rồi quá đây. Đó. Chung Việt Nam mình phong cảnh đẹp lắm, đi đâu cũng đẹp hết. Xăng E5 á. Cảm ơn. Đây cũng không có rồi. Ô nè các bạn thấy núi không nè. Làm tắm coi, đẹp quá. Đây, hồi nãy bên trái là núi, bây giờ bên phải cũng là núi nè.
Nó cảm giác cái con đường này nó được bao quanh bởi các dãy núi các bạn. Bạn thấy không, bên trái cũng là núi đó. Đó, Hàm Thuận Nam, Giáo phận Phan Thiết. Ở đây mình sẽ đi thẳng nè về Hồ Chí Minh để coi coi còn thành phố Hồ Chí Minh còn 142 cây nữa, mà ở phía ngoài rìa thôi đó nha. Không có mệt mà cái đầu nó ê ê á. Chắc ngủ không có đủ giấc hôm qua. Ăn mấy miếng chả lặt vặt vô cho đỡ đói các bạn. Tỉnh ngủ rồi. Giờ này là 5 giờ 20. Mình coi lại rồi, mình vẫn đang ở trong Hàm Tân, Bình Thuận. Cách Trảng Bom tầm 80 cây nữa. Đó, mặt trời chiều tà, ánh hoàng hôn. Không biết về lên video có đẹp giống vậy không? Chứ nhìn ở ngoài đẹp lắm các bạn ơi. Chút nữa cái hướng của mình đi là hướng ở bên tay trái rồi, là không có thấy được cái ánh hoàng hôn này nữa. Mà bây giờ 5 rưỡi, 5 rưỡi chiều. Đây, chuẩn bị quẹo trái rồi nha. Nãy chạy qua tới 2 cái camera bắn tốc độ luôn. Giờ chiều chiều xuống cái mình thấy nó có sương xuống nên cũng hơi lạnh rồi các bạn. 27 độ mà gió thổi buốt cái tay luôn. Chắc tại mình đi ít rồi đó, đi nhiều chắc nó cũng quen. Mới vừa đi qua xã Xuân Lộc các bạn ơi. Lạnh quá, mới có 6 giờ chiều thôi. Thấy có sương hay là không biết có mưa không đây. Hy vọng là sương thôi thì mình chịu được, chứ mưa lạnh lẽo lắm. Thấy mây mù trên núi không nè. Các bạn thấy không? Đó, mây mù trên núi luôn. Hy vọng là mây bình thường thôi, chứ không phải mây sương mưa. Đó. Còn 26 độ à. Chắc hồi lạnh quá mình đeo bao tay vô luôn, chứ đi tay trần như vậy chịu không biết nổi không. Giữ ấm để cơ thể không có bị tốn năng lượng á. Nếu mà tốn năng lượng mệt đau bụng là mình lại buồn ngủ à. Đây còn 50 cây nữa. 50 cây nữa về tới Trảng Bom, rồi mình sẽ ăn tối rồi đó. Mình về tới trung tâm Long Khánh rồi các bạn. Giờ đang trên đường đi thẳng ra bên hướng Dầu Giây, ghé qua Trảng Bom mình ăn. Đây đi ngang qua đường rầy xe lửa nè, đi thẳng lên hướng kia nữa. Còn tầm 28 cây số nữa là mình tới rồi. Sắp được ăn tối rồi các bạn. Yeah. Ở đây thì xe chạy được tới 2 làn đường luôn. Thực ra ăn ở đây cũng được, nhưng mà mình vẫn thích cái chỗ kia, lâu lâu đi qua bên Trảng Bom thì ăn cũng được, cho nó có hương có vị chút xíu các bạn. Ở đây chạy được tối đa 50. Độ 1A luôn nè các bạn. Đi cũng được, đỡ được một đoạn. Nhưng mà ở đây thì xe hai bánh chỉ chạy ở làn trong thôi. Xe chạy kỳ quá. Đường có 2 làn mà nó chạy hết cái làn trong của xe hai bánh luôn rồi. Trời ơi. Đây là phường Bình Lộc, tỉnh Đồng Nai. Về tới ngã tư Dầu Giây rồi các bạn ơi. Bưu điện Dầu Giây nè. Rẽ phải là đi Đà Lạt đó các bạn. Bây giờ là 6 giờ 50 rồi. Mình còn cách chỗ ăn mì ở trong Trảng Bom là 15 cây số nữa. Chắc 20 phút nữa tới. Về tới đây là ok rồi.
Từ đây về tới thành phố Hồ Chí Minh là tầm chắc cũng phải 70-80 cây, cho 80 đi là mình còn 75 cây nữa. Sáng giờ mình đi là 392 cây số rồi. Sương sương thêm sương thêm 95 cây cho 100 đi là 492, coi như cỡ 500 á. Nay đi nhẹ nhẹ thôi, ăn tối xong rồi bớt lạnh rồi bớt đói bớt buồn ngủ là mình lại đi về tiếp. Xe này nó cứ đá xi nhan hoài mà nó không quẹo. Đây mình về tới Trảng Bơm rồi, còn có 3 cây nữa là mình đi tới chỗ ăn buổi tối. Ăn tối xong rồi nghỉ 15 phút cái mình đi về tiếp. Thật ra bí quyết đi đường xa mà không có mệt mà thấy lâu á các bạn, giống như bây giờ đi còn 80 cây số nữa mình về tới nhà, là do mình tự phân từng đoạn ra. Nhưng mình đi chỗ này xong mình sẽ tới chỗ kia, xong mình tới chỗ nọ, thì mình biết là mỗi cái giai đoạn như vậy là mình đã tới được một cái mốc, một cái vị trí đó các bạn. Nên mình thấy nó không có lâu, như là vừa xong 70-80 cây chỗ này, xong 40 cây chỗ kia, thì mình đã thấy là tiếp 70-80 cây chỗ khác. Mình đặt mục tiêu cho mình đó các bạn, nó giống như là rèn luyện tinh thần vậy đó. Ngoài việc các bạn có sức khỏe ra thì các bạn cũng phải rèn luyện có tinh thần nữa. Tinh thần của mình yếu thì làm gì cũng đâu có được bền bỉ được đâu các bạn. Cho nên là tinh thần rất là quan trọng. Bạn làm việc gì đó mà bạn không bỏ cuộc thì cái đó có nghĩa là việc đó là bạn yêu thích á. Còn mà làm việc gì đó mà bạn cảm thấy mình mau chán, mình mau nản, mình lười biếng thì thật sự nó không phải là công việc bạn yêu thích đâu. Mình cũng chưa biết nữa. Bữa nào để mình làm thử bước sáng chạy uống cà phê ở Đà Lạt xong rồi cái chạy về trong ngày. Nếu mà mình đi kiểu dạng bậy mà phải khỏe nha, bữa nào mình làm chuyến Đà Nẵng thăm thằng bạn chí cốt của mình coi làm sao này. Thăm xong rồi cái ngày mai mình xách xe mình chạy về, vậy là ngon rồi các bạn. Mình thấy vậy là mình đủ tiêu chuẩn để mình có thể đi phượt ra tới Hà Nội rồi đó. Phượt ra Hà Nội thì mình nghĩ ở đây dằn sóc đó. Dằn quá. Nếu mà mình có khả năng vượt được như vậy rồi đó thì mình nghĩ đi Hà Nội 3 ngày 4 ngày rồi chạy tà rong ruổi về bình thường, có gì đâu. Chỉ là tinh thần mình vững hay không thôi. Ước có một ngày xách xe con này nè, làm này làm nọ xong xuôi hết rồi, chạy phát ra Hà Nội 2.000 mấy cây, xong làm phát chạy về luôn xong. Còn như cần gì thì mình đem theo, như là có thay dầu thì chắc mang dầu nhớt theo mình thay thôi, chứ con này đi cũng bền. Mình thấy như hầu như cũng chưa có gì cần thay. Con này nếu mà mình làm vệ sinh nồi xong thì mất tầm 3 cho đến 5 ngàn mới vệ sinh nồi lại một lần. Ngoài ra mình thấy cũng đâu có thay gì đâu. Nói chung là thấy chơi xe Honda thì thấy nó lành hơn. Yamaha cũng vậy, mấy dòng xe Nhật đó ổn nhất. Thì sắp vô trung tâm rồi này, lên tí nữa mình quẹo phải. 9 giờ 6 phút rồi. Cái lộn, 19 giờ là 7 giờ 6 phút đó các bạn. Đệ nhất mì kéo Trảng Bơm, nó có chi nhánh ở trong thành phố Hồ Chí Minh đó, mình nhớ vậy. Nó có 2-3 cái là mà đi ra tới đây rồi còn thích ăn cái hương vị hủ tiếu mì này nọ các bạn. Ở đây có thể nói là thuộc dạng tấp nập á. Như các bạn mà có đi lần trước mình đi ra hướng Hồ Trị An á, mình nhớ vậy, quẹo đây rồi đi lại qua cái đường tỉnh. Còn bây giờ mình chỉ đi ăn rồi mình đi tiếp thôi. Gần tới rồi, lên bỏ ngã tư này ngã tư trên. Cũng bắt đầu thấy hơi đói rồi các bạn, nãy thấy chưa đói. Ây da, ây da. Yeah, được ăn rồi các bạn ơi. Đi 100 mấy chục cây, 7 giờ tối rồi. Phê quá các bạn. Cũng bắt đầu hơi ẩm tí rồi đó, chắc đói bụng kiệt sức. Ăn tí rồi, khỏe lại liền à. Rồi, no nê rồi các bạn ơi, tiêu hóa xong luôn rồi. Mình nghĩ kỹ lắm, nghĩ tới 30-35 phút luôn.
đảm bảo là về tới thành phố là không có mệt, không buồn ngủ, không có kiệt sức luôn nè. Kinh nghiệm đi ban đêm của mình là vậy đó các bạn. Mấy bạn đang ngồi ghi biên bản kìa. Ồ, nước mắt ngồi chiều khúc đó các bạn ơi. Ui, thôi vậy à, đi về. May mình không đi hướng trong, nó nguy hiểm, nó cứ ra quốc lộ đi cho rồi. 46 cây nữa về nhà rồi. 46 là đây 100, 410, 46 nữa coi như 50 đi. 470 cây, 460 cây chứ. Nay đi 460 cũng không có nhiều, bằng chuyến đi Bình Phước hôm bữa hơn mấy chục cây. Gió lạnh quá các bạn ơi. Để quay video cho các bạn xem thì mình phải hạ kính chắn gió xuống, chứ giờ mình bật lên thì các bạn không thấy đường. Về tới cầu Đồng Nai rồi các bạn. 8 giờ 40 rồi. Và đi nửa tiếng là từ ngay chỗ cảng bơm về tới cầu Đồng Nai. Về đây về tới gần nhà mình nữa là còn 20 mấy 30 cây nữa. Nếu rẽ phải là đi về Phạm Văn Đồng, Thủ Đức đó các bạn. Bình Dương. Sao bị chặn đường được? Ủa, xong đi tới đây cái bị xuống luôn vậy? Là sao? Này đi nó hơi kỳ kỳ này. Xuống tới đây cái nó vậy đó hả? Trời ơi, làm mình hết hồn. Đường kia thì ngược chiều mà đường trước thì thấy tối thui tối thùi rồi các bạn. Hết hồn luôn. Mém tí đi ngược chiều. Nhiều cái cũng khó đỡ ghê á. Nhưng mà nói thiệt luôn là nếu mà các bạn đi container, nếu mà các bạn đi hướng Phan Thiết hay là các bạn đi Dầu Giây á, mình thấy đi qua phà Cát Lái nó ok hơn á. Đường này bây giờ vừa bụi vừa xấu nữa. Hồi nãy em đi cái khúc mà ngay Biên Hòa, mà cái đoạn mà gần ngay ngã ba đó, nó vừa chụp nó vừa bụi, cái sình dơ lắm các bạn. Nên nếu mà bạn nào mà đi hướng kia thì mình khuyên là nên đi hướng Cát Lái, rồi ra khúc dưới kia ngay gần Mỹ Xuân á, đi cho nó dễ. Đường này xấu quá, mà chưa kể cái đoạn phía trước bên đây nè, mình nhớ là có làm đường á, các bạn phải đi đường vòng. Ôi, bụi quá rác cổ. Cái đoạn phía trên đây mình nhớ là có làm đường đây nè, mỗi lần mà đi ngang qua đó là phải đi đường vòng qua. Nó vừa bụi vừa sình, nếu mà mưa mình không biết làm sao luôn á, bụi lắm. Nói chung là tạm thời nếu mà đi phượt các bạn nên né cái đường đi qua Suối Tiên, đi thẳng lên ngã ba Người Vũng Tàu nha. Xe quá đông quá bụi, đường xuống cấp dữ dội lắm. Rồi, cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng mình trong chuyến đi lần này. Hy vọng là chuyến đi của mình đem lại cho các bạn được sự giải trí, những điều kiến thức hữu ích gì đó mình không biết. Nhưng mà nói chung là chia sẻ cùng mình đam mê thôi. Mình đam mê đi phượt, đi đó đây bằng hai bánh mà. Nếu bạn nào cùng đam mê với mình á thì hãy bấm like và subscribe kênh của mình nha, để theo dõi những video tiếp theo. Chào tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại.